Sau khi kỳ thi đại học kết thúc, bố mẹ dẫn chúng tôi đi du lịch sa mạc. Anh ấy không để ý cảnh báo của hiệu trưởng, cố tình vẫn muốn đi thám hiểm sa mạc. Tôi khóc lóc không chịu đi tiếp. Bị bố mẹ tát một cái, nói tôi yếu đuối. Sau đó chúng tôi lạc vào sâu trong sa mạc. Khi nước hết, lương thực cạn kiệt, bố mẹ lại làm điều dại dột với tôi, dùng máu của tôi để cứu mạng anh trai. Họ dựa vào thân thể yếu đuối của tôi để chờ cứu viện. Để trốn tránh trách nhiệm, họ bỏ tôi lại sa mạc. Trước ống kính phỏng vấn, họ khóc lóc, nói tôi bị thú dữ kéo đi. Khi tôi mở mắt, tôi trở lại ngày anh trai tôi thi đại học xong. Lần này tôi không định đi sa mạc với họ, nhưng họ ép tôi phải đi. Vậy thì tôi sẽ tận mắt xem họ sẽ tự hại mình như thế nào. Tôi dùng tiền làm thêm từ đại học, mua một bộ dụng cụ chống nắng, la bàn và các thiết bị cần thiết như GPS định vị chuyên dụng. Tôi còn mua một chiếc camera, may nó vào lớp lót trong ba lô, chỉ để lộ một lỗ nhỏ gần như không thể phát hiện. Mẹ tôi đang bận chuẩn bị tất cả những thứ cần thiết cho chuyến đi. Bà bỏ 2 chai nước khoáng lớn vào ba lô của tôi. Anh trai tôi liếc nhìn bà một cái, không vui. Mẹ ơi, mẹ mang mấy thứ này làm gì? Ở Tân Cương không mua được sao? Nước trong sa mạc đắt và hiếm lắm đấy. Cố tiết kiệm được chừng nào hay chừng ấy. Con yêu, mẹ không bảo con lo đâu. Mẹ không bảo con mang đâu. Anh trai tôi lúc này không nói gì thêm. Anh vứt đồ giặt giũ lên ghế sofa. Mẹ tiện tay lấy luôn và nhét hết vào ba lô. Ba lô của tôi bị nhồi đầy, như bụng một con chim cánh cụt sắp nổ tung. Mẹ tôi vẫn không chịu từ bỏ, cứ tiếp tục nén chặt. Cuối cùng, bà lại nhét thêm 2 chiếc quần ngắn của anh trai vào khe hở nhỏ cuối cùng mà bà ép ra được. Ngày lên đường, mẹ tôi không ngừng lải nhải bên tai tôi. Đây là lần đầu tiên cả gia đình đi máy bay. Con đừng làm mất mặt chúng ta nhé. Nếu không phải vì anh, bố mẹ sao lại dẫn anh em mình đi du lịch? Chẳng biết chút gì về lòng biết ơn. Con làm bộ mặt khó ưa đó nữa. Bố mẹ cũng trách tôi làm họ buồn, yêu cầu tôi cười nhiều lên một chút. Tôi nhắm mắt dưỡng thần, không để ý đến yêu cầu vô lý của họ, bởi vì họ rất nhanh sẽ không cười nổi nữa. Khi qua kiểm tra an ninh, nhân viên kiểm tra an ninh bảo người phụ nữ đi sau. Cô mang theo chất lỏng quá quy định rồi. Xin mời cô lấy ra để kiểm tra lại. Chẳng có gì đâu, chỉ là 2 chai nước khoáng thôi. Nhưng nhân viên kiểm tra đáp lại, cô phải hợp tác với quy định của chúng tôi. Không phải là quy định, nhưng tôi chỉ đem theo vài món thôi mà. Các bạn là hãng hàng không nào vậy? Sao chẳng bao giờ hiểu được chút gì về sự linh hoạt? Mặc dù nhân viên đã giải thích nhiều lần, nhưng mẹ tôi vẫn kiên quyết. Bà bắt hãng hàng không phải thay đổi quy định. Bố tôi cũng tham gia vào cuộc cãi vã, cho rằng quy định của hãng hàng không là vô lý. Những hành khách xếp hàng phía sau cũng bắt đầu mất kiên nhẫn. Khu vực kiểm tra an ninh trở nên hỗn loạn, cho đến khi vài nhân viên mạnh mẽ đến, vây quanh chúng tôi. Mẹ tôi vẫn rất bướng bỉnh. Anh trai tôi phấn khởi nhìn quanh, hình như muốn tìm một cái quần để đội lên đầu. Anh ấy chen vào giữa bố mẹ, nghiến răng nói, các anh cứ kiểm tra đi, chẳng đáng bao nhiêu tiền cả. Thật là xấu hổ hết chỗ nói. Khi anh trai tôi lên tiếng, bố mẹ tôi mới bỏ cuộc, để mặc cho anh trai mở khóa ba lô. Ngay khi anh mở khóa, chiếc ba lô lớn như của Bắc Giang nổ tung. 2 chiếc quần ngắn của anh trai bắt đầu trào ra. Khi anh lục tìm, nhiều bộ đồ của anh lại tiếp tục tuôn ra, vương vãi trên băng chuyền kiểm tra an ninh. Những người đứng xem không thể giấu nổi vẻ kinh ngạc. Có người bắt đầu xì xào bàn tán. Dưới sự chú ý của mọi người, cuối cùng anh trai tôi cũng lấy ra 2 chai nước khoáng. Nhân viên kiểm tra an ninh định đem 2 chai nước khoáng để qua một bên, nhưng mẹ tôi lập tức giành lấy. Hãng hàng không các người thật là vô trách nhiệm. Đây khác gì ép buộc người khác. Nếu tôi làm như các người, chắc đã giàu rồi. Nhưng nhân viên đáp lại, chúng tôi chỉ làm theo quy định. Nếu cô có nghi ngờ, có thể xử lý rồi tiếp tục. Có thể xử lý thế nào? Chuyển gửi, hoặc uống đi. Chuyển gửi cũng quá cân rồi. Chuyển phát nhanh thì đắt quá. Nhanh uống đi, đừng để lỡ chuyến bay. Tại sao phải uống chứ? Nghĩ sao cái này lại phí, 2 chai có 10 mấy đồng. Con biết kiếm tiền khó khăn thế nào không?
Chúng ta đi chơi mà mẹ chỉ mang một bộ quần áo thay. Cả túi đầy đồ của anh trai. Tại sao lúc nào tôi cũng phải chịu thiệt thòi? Buộc tôi làm những việc tôi không muốn. Tiếng phàn nàn của tôi vang vọng khắp sân bay. Tôi làm vẻ mặt ngạc nhiên. Mọi người tụ tập lại và xì xào. Chả trách một cô gái. Túi đầy đồ con trai. Hóa ra là bố mẹ thiên vị con trai. Thật sự là bậc làm cha mẹ này chẳng ra gì. Đã không hòa đồng mà còn keo kiệt. Thậm chí còn ngược đãi con gái. Thằng con trai cũng chẳng ra gì. Nhìn cái cách cậu ta làm. Chắc chắn là con ruột của bố mẹ. Con không có kiểu bố mẹ xấu hổ như các bạn. Con không muốn đi du lịch nữa. Con muốn về nhà. Con muốn về nhà. Bố mẹ lại kéo tôi lại, cầu xin tôi ở lại. Họ không dám ép tôi nữa. Chỉ còn cách mỗi người uống một chai nước. Họ uống hết nước mới xong chuyện. Cảnh hỗn loạn này cuối cùng cũng kết thúc. Mọi người còn đứng ngây ra làm gì? Sao không mau chóng thu dọn? Con đứng nhìn ra đó làm gì? Không mau dọn dẹp đi. Chuyến bay có bị trễ và nếu có gì, sẽ là lỗi của con hết đấy nhé. Của ai người đó dọn. Tôi cầm vé máy bay và giấy tờ của mình. Nhanh chóng đi về phía cổng lên máy bay. Bố mẹ tôi chạy theo sau, vừa mắng vừa đuổi theo. Suốt dọc đường đều bị mắng. Tôi chẳng nghe thấy gì. Khi xuống máy bay, chúng tôi vội vã đổi sang một chiếc xe buýt. Trải qua nhiều sốc này, cuối cùng chúng tôi cũng tới được rìa sa mạc trước khi trời tối. Cả một chặng đường mệt mỏi, chúng tôi tìm một nhà trọ giá rẻ để nghỉ ngơi. Nghe nói chúng tôi là lần đầu tiên đi du lịch. Một hướng dẫn viên tên là Đạo Trích nhiệt tình kéo chúng tôi vào trò chuyện. Anh trai tôi hào hứng kể cho ông ấy nghe về hành trình mà mình đã lên kế hoạch. Lộ trình du lịch, anh ấy chọn một kế hoạch mạo hiểm hơn. Anh ấy nghĩ như vậy mới thú vị. Lộ trình du lịch của anh trai là tìm trên mạng, được đăng bởi một hướng dẫn viên du lịch với nhiều năm kinh nghiệm. Anh trai rất ngưỡng mộ vị nhà thám hiểm du lịch này. Cậu ấy luôn mơ ước được đi khám phá những vùng đất mới. Hôm nay cuối cùng cậu ấy cũng sẽ thực hiện được ước mơ. Khi nói về sở thích của mình, cậu ấy cứ nói mãi không thôi. Đi đến sa mạc Lô Bố, đi tìm thành cổ Lâu Lan đã mất tích, đi xem nữ hoàng nổi tiếng kia đẹp như thế nào. Tôi đứng bên cạnh và thầm cười. Thành cổ Lâu Lan và di tích quốc gia Tinh Tuyết cách nhau mấy trăm km. Anh ấy ngay cả lộ trình du lịch cũng không nghiên cứu rõ, mà lại mơ mộng trở thành vua thám hiểm trong sa mạc. Thật sự là bị bố mẹ chiều chuộng quá mức. Kiêu ngạo và tự đại, cuối cùng đã khiến chúng tôi lâm vào tình cảnh nguy hiểm. Đạo Trích là một người thông minh, rất biết quan sát và đánh giá tình hình. Nhưng ông ấy không chỉ ra những lỗ hổng trong lời nói của anh trai. Tôi không nói gì cả. Không phải nơi này rất tốt sao? Tôi là người địa phương cũng không hiểu rõ. Các bạn, những người từ nơi khác đến, tại sao lúc nào cũng thích đến những nơi như vậy? Không có ai ở đó sao? Không có đường, không có xe, cũng không có nước, phải không? Rất nguy hiểm đấy. Bố mẹ tôi không học cao, cũng không hiểu biết nhiều. Chỉ vài câu nói là đã bị ông ấy thuyết phục. Bắt đầu lung lay. Họ bắt đầu khuyên anh trai. Nghe kìa, ngay cả người địa phương cũng nói. Đây là một hoạt động nguy hiểm đấy. Hay là thôi lần này đi. Tân Cương có rất nhiều nơi thú vị mà. Chúng ta đổi sang nơi khác đi. Nếu bố mẹ sợ tốn tiền, thì ngay từ đầu đừng đưa con đi. Đến giờ lại bảo không đi nữa. Có phải đang đùa với con không? Không, bố mẹ không phải như vậy. Thực ra cũng không phải là không có cách. Các bạn vào đó thì dĩ nhiên rất nguy hiểm. Nhưng nếu để chúng tôi, người địa phương dẫn vào, thì sẽ khác đấy. Bố mẹ tôi quả nhiên đã mắc câu. Người già thường không thích mạo hiểm, càng không thích cực mạng với may rủi. Sau khi suy nghĩ một hồi, họ quyết định đồng ý thuê Đạo Trích làm hướng dẫn viên. Anh trai tôi lúc này mới nguôi giận, vui vẻ thảo luận với Đạo Trích về lộ trình cụ thể. Các bạn 4 người, mỗi người một con lạc đà, 20 triệu mỗi ngày. Vậy mà vẫn rất rẻ đấy chứ. 20 triệu mỗi ngày, đắt vậy sao? Thôi tất cả đi về.